Điều kiện để thành công là gì? Khi mà tư duy các anh chị quá tốt, khi mà thị trường ấy mà các anh chị đã ăn dầm nằm về, các anh chị hiểu nó tới ngưỡng, hiểu tới từng nhà thuốc, thậm chí là hiểu cả cái đặc thù bệnh tật ở ấy á. Như tôi nói đó, nó như một ly nước đã bảo hòa, đường trong này không thể hòa tan được nữa, mà nó bắt đầu chuyển qua vị đắng của đường các anh chị. Bởi vì hồi nãy tôi nói xếp một con số, tôi cố tình ép các anh chị trong não bộ là nhỏ hơn 4, lớn hơn 3, để tự động các anh chị cứ suy nghĩ số nào ta, nguyên tố, số tự nhiên vân vân. Nhiều anh chị sẽ suy nghĩ như vậy để tôi đánh lừa cái suy nghĩ các anh chị thôi. Nhưng mà lập tức vài anh chị xếp số bi liền 3,14 anh chị, rất tuyệt vời. Đề nghị vỗ tay khen nhiều hồi gian cho xong tiếp tiếp. 8 năm làm rất nhiều ngành nghề, cho tới ngày ấy đã là người đi rửa xe hơi. Cái làng ấy tổ chức trắc nghiệm IQ và EQ, cậu tham gia trắc nghiệm lần đầu tiên được 141 điểm. Tất cả mọi người ồ lên ngạc nhiên, không ai tin tưởng là cái cậu bé, cậu thanh niên này mà đi rửa xe như vậy 141 điểm. Cho là lần thứ hai vẫn là 141 điểm. Và từ ngày ấy, người này đã từng nghĩ rằng là mình phải giải quyết theo một cách của một con người giỏi, rèn luyện để cho mình giỏi hơn nữa. Và bây giờ đã trở thành là chủ tịch hiệp hội Mensa của thế giới về IQ EQ các anh chị. Rất tuyệt vời như vậy. Đâu đó nếu mà mình tự mãn thì tự nhiên mình dừng từ đó. Nếu mình đã phát triển được 5-6%, 7-8%, nó cũng chỉ dừng từ đó. Đứa con các anh chị cũng tương tự như vậy. Nếu đối xử nó như một thiên tài, nhưng mà không phải là tân bốc, nó lúc nào rồi cũng giỏi, cũng tuyệt vời quá, mà điều chỉnh nó và giúp cho nó phát triển theo kiểu tư duy như vậy, nó sẽ phát triển. Một người giám đốc ở đây cũng vậy, một giám đốc bán hàng ở đây cũng vậy. Ví dụ một giám đốc vùng, trời ơi em bán dở quá, 15 tỷ thôi, anh chỉ biết trước sau vậy em tới chừng đó thôi đó, em như vậy thôi đó. Nhưng mà chị thấy giải pháp như vậy nè, em cái này thấy càng ngày em càng phát triển đó, nhưng mà hình như là nhân sự này chưa phù hợp phải không em? Nếu mà gỡ được từng cái và đẩy họ về phía trước, thưa các anh chị, người ta sẽ phát triển tốt. Còn nếu người nào tự mãn, tự cho phép mình dừng lại, não bộ mình chỉ cho mình dừng tới đó mà thôi. Chuyện này là chuyện rất nhiều người trên thế giới đã được minh chứng các anh chị. Hiểm nguy ở trong cơ hội. Thị trường bây giờ đang khó khăn, đó là sự hiểm nguy, nhưng người lạc quan sẽ tìm được những đường đi rất là tuyệt vời các anh chị. Và những người mà tìm được đường đi ấy, tôi nghĩ là những người đó cũng xứng đáng sau này là lãnh đạo kế thừa của cái công ty lớn mạnh này, cái tập đoàn lớn mạnh này. Trong cái phần thứ hai, điều kiện để thành công, đó là tự tìm cho mình một ekip. Khi Steve Jobs quay trở lại Apple, ông đã sa thải gần như tất cả, chỉ giữ lại 1-2 người. Người ta hỏi này, có phải ngày trước ông bị ra đi ông ấm ức phải không ạ? Ông cười, ông nói này, nếu mà những người này là giỏi thật sự đó thì Apple đâu đến nỗi mà rớt thê thảm trên thị trường như vậy. Mọi người này ra đi để một ekip mới sẽ trở nên tốt hơn. Thưa các anh chị, đâu đó những người ngồi đây nè, lãnh đạo vùng, nếu một ngày nào đó mà được đổi những vùng khác đi các anh chị, và tự động mình có một ekip mới để rèn luyện được, huấn luyện như vậy để mình tác nghiệp, các anh chị sẽ tạo nên những điều kỳ diệu trong cuộc sống, tạo nên những điều rất kỳ diệu trong cuộc sống, trong ngành nghề công nghiệp mà mình đang làm các anh chị. Một cái ngành nghề công nghiệp bán hàng, một cái ngành nghề thuyết phục mọi người, và gần như hội tụ rất nhiều tinh hoa ở trong ấy, kể cả rất nhiều kỹ năng ở trong ấy các anh chị, rất nhiều kỹ năng ở trong ấy. Nhưng mà nhiều người đã mọc rễ ở trong não và nhiều người sẽ không muốn đi nơi khác. Bình thường các anh chị làm ở Dược Hậu Giang, tới một ngày mà các anh chị rút về từ vùng mà về công ty thôi cũng đã thấy khó chịu rồi, đừng nói là đưa từ công ty đi ra vùng. Tự động các anh chị sẽ nghĩ rằng là mình sẽ khó khăn. Nhưng đây là điều thứ hai trong cái thành công, đó là tạo cho mình một ekip. Ekip đây không phải là bè phái, mà ekip đây là những người làm việc và tạo một động lực mới để não bộ mình cho phép mình sẽ phát triển hơn nữa các anh chị. Điều tiếp theo đó là không ngừng rèn luyện. Các anh chị biết là những ban nhạc nổi tiếng thế giới, Beatles chẳng hạn, người ta luyện đánh 10.000 giờ. Các anh chị cũng vậy. Tôi tin nhiều người ở đây ngày đầu tiên đi bán hàng tới không phải ai mua được liền đâu các anh chị. Bây giờ thương hiệu nó lớn, có thể mua được liền. Nhưng mà ngày ấy phải nói đi nói lại, thậm chí ăn trầm nằm về phải không ạ? Và chờ đợi rất nhiều, thuyết phục rất nhiều mới được. Tương tự như vậy, nếu người nào dành ra 10.000 giờ để rèn luyện, nhất định các anh chị sẽ trở thành chuyên gia. Người nào là nhân viên marketing, đọc sách rèn luyện, tự viết những copywriter, tự động các anh chị sẽ thành viết những câu slogan rất là tốt, rất tuyệt vời cho Dược Hậu Giang. Nếu anh chị nào đó là nhân viên bán hàng dành 10.000 giờ, và nếu có điều kiện đó, lâu lâu mà khi mà ghi được nhật ký bán hàng trở lại các anh chị, để truyền lại cho nhân viên của mà vùng mình đó, đó cũng chính là những cái mà các anh chị sẽ tạo nên một sự đam mê những người kế tục mình rất tốt. Và việc mà không ngừng rèn luyện ấy, nó có hai phần sau đây muốn trao đổi.
đó là tiềm thức và ý thức. Thế nào là tiềm thức và thế nào là ý thức các anh chị? Tiềm thức nó như một cái máy vi tính vậy đó, một cái bàn phím các anh chị bấm lưu, nó lưu trở lại. Ví dụ như mình đang ngồi như vậy, một cô gái thoáng qua, hình như mình gặp đâu đó thì phải, đúng rồi, đâu đó mình đã gặp. Tự nhiên là ông bà mình chết cách đây là 20-30 năm, trong một giấc mơ thì như mình mơ, mình nhớ lại, mình thấy là ông bà của mình, đúng không các anh chị? Tiềm thức của con người nó vô tận, thoáng qua một cái mình nhớ chuyện đó, một cái hành động nào đó thì như mình nhớ. Mình đi tới một căn phòng nào đó, tự nhiên mình thấy căn phòng này tại sao quen quen ta, hình như trong ký ức mình đã từng tới căn phòng mà mặc dù mình chưa bao giờ tới các anh chị. Giống như giác quan thứ 6, thực ra đó là tiềm thức của con người. Nó như một bàn phím và một máy vi tính vậy đó, bấm nó lưu vô, bấm nó lưu vô. Còn ý thức là gì? Ý thức là sự lưu có chọn lọc mà các anh chị đặt tên cho nó ngày tháng năm. Lưu có chọn lọc các anh chị đặt tên cho nó những cái folder riêng cho nó. Đây chính là ý thức. Và những người nào phát triển nội lực bản thân vừa kiềm kềm, vừa kết hợp giữa tiềm thức và vừa kết hợp ý thức. Rèn luyện để gì? Để ý thức nó chọn lựa những cái để lưu trong bộ não. Còn tiềm thức để gì? Để nội lực mình là vô tận các anh chị. Nội lực của người là vô tận, bộ não là vô tận. Và các anh chị thấy 20 tỷ neuron thần kinh như vậy, nó liên tục hoạt động ở trong đó. Có người nói về già, có bao giờ mình sẽ chậm trở lại không? Có bao giờ tư duy của mình tự nhiên nó lão quá không? Và về già có khi nào mình tự nhiên u mê không? Thực ra nó chỉ về tâm lý thôi các anh chị. Các anh chị khoảng 60 tuổi, bắt đầu các anh chị không làm việc nữa, các anh chị sẽ chậm trở lại. Xin lỗi chị Việt Nam nha, nếu 5 năm nữa mà chị Việt Nam vẫn còn làm việc, chị vẫn năng động y như vậy, đi tới cười nói chỉ đạo. Nhưng nếu 5 năm nữa mà ngồi bình thường ở nhà, giống như một người ở nhà về hưu, não bộ bắt đầu chậm trở lại. Và khi mà chị gặp mọi người, chị cảm thấy chán. Trời ơi, đúng là hồi đó mình không tưởng tượng tại sao mình còn đi với tụi nó được như vậy nữa. Khác nhau hoàn toàn. Về già, não không bao giờ mất đi những neuron thần kinh kiểu đó các chị. Chỉ có về tâm lý, càng về già tôi nghĩ là tôi chậm trở lại. Nhất là những người đàn ông nghề nghiệp họ đặt lên hàng đầu. Họ cứ nghĩ rằng là nghề nghiệp là quan trọng, khi về già tất cả đều kết thúc. Còn phụ nữ là càng về già, người ta làm càng nhiều việc, hết việc của gia đình tới việc con, việc cháu. Và công việc nó cứ trôi như vậy. Và neuron thần kinh của họ vẫn được hoạt động, tiềm thức của họ vẫn được khắc ghi như vậy. Họ không hề chậm trở lại các chị. Có chậm chăng chỉ là chậm về cơ học thôi, chứ còn về não bộ không ảnh hưởng gì hết. Chính vì vậy để phát huy nội lực bản thân, cái 10.000 giờ ấy phải kết hợp giữa tiềm thức và ý thức. Tiềm thức là tự động sẽ ghi nhớ, đó là cái vô hạn của não bộ. Còn ý thức là gì? Là bấm lưu đặt ngày tháng năm. Bao nhiêu anh chị ngồi bên dưới sẽ ý thức rằng một chuyện rằng là khốc liệt của thị trường này nè thì sẽ là cơ hội thênh thang dành cho mình dấn thân. Bao nhiêu người ngồi bên dưới khốc liệt của thị trường ngày hôm nay tự động mình gửi một lá thư, tôi xin đi một vùng mới chẳng hạn. Nhiều anh chị nghĩ là trời ơi, có người không mới làm chuyện đó. Nhưng tôi nói với các anh chị, đây là câu chuyện hoàn toàn có thật của Toyota năm 1997. Khi khủng hoảng để rồi bán xe không được luôn, ngay lập tức ngày hôm ấy ông chủ tịch tập đoàn ông tập trung tất cả mọi người, gọi là cấp trung và cấp cao đó. Này, hôm nay tôi chỉ nói một chuyện thôi, có lẽ rất nhiều người trong số này sẽ chuyển công ty khác và có lẽ đời sống mình sẽ khó khăn. Nhưng thực ra tôi không muốn mọi người chuyển công ty khác đâu, tôi chỉ muốn mỗi người ráng thêm chút nữa. Tôi hay nói đó các anh chị, ráng thêm chút nữa. Và tôi không biết mọi người như thế nào. Cách thứ nhất, thưa ngài, tôi xin làm thêm giờ nhưng không tăng tiền. Cách thứ hai, thưa ngài, chúng tôi xin tự giảm tiền lương, thưa ngài. Và rất nhiều cái tay lên, không thể nói kịp trong hội trường. Xin mọi người hãy tự viết vào. Và các anh chị biết khi người ta đúc kết chuyện viết ấy á, mọi người chỉ viết một chuyện nhỏ: thưa ngài, chúng tôi muốn ở lại công ty và làm cho Toyota trở nên vững mạnh hơn. Đúc kết gần như tất cả lại. Và sau ấy nó đã vượt qua khủng hoảng và rất thành công. Trong cái khó khăn mà nếu được rèn luyện, đó là lý do mà tại sao Hậu Giang cứ rèn luyện hơi khác những công ty Việt Nam nhưng rất giống những công ty nước ngoài ở Việt Nam hiện giờ các chị. Những công ty thuần túy Việt Nam ít khi huấn luyện giống như vậy đó. Hai element kiểu đó là tôi nói về là người ta nói trời ơi dở hơi không à, trời ơi huấn luyện cái đó nguy hiểm quá, lỡ tôi chết ai lo cho con cái tôi. Đại khái rất là nhiều chuyện như vậy. Tôi nói nếu công ty Việt Nam các anh chị thường là nói như vậy, nhưng những công ty nước ngoài đó là chuyện mà định kỳ người ta phải làm. Để làm gì? Rèn luyện để não bộ phát triển, để con người cảm thấy nhận thức chuyện đó là tốt. Và để 10.000 giờ rèn luyện đó nó tạo nên một cái nội lực mà không có gì đánh bạc được nó hết các anh chị, không có gì đánh bạc được nó. Vậy các anh chị thấy cái ý thức ngày mà Toyota người ta làm một cuộc họp đó rất quan trọng để mọi người tự giảm tiền lương của mình. Nhưng mà Japan Airlines phá sản chỉ đơn giản một chuyện thôi, không ai tự rút lui tiền lương hưu của mình và đã kết thúc một tập đoàn chuyên về máy bay nổi tiếng trên thế giới, đứng hàng thứ 3 thế giới, và kết thúc và phá sản như vậy. Đó cũng là một sự đau đớn.
Khi mà cái gì mà gần tới đích, cái gì gần tới bảo hòa, thì việc tồn tại và việc chết đi cái chuyện rất nhanh. Nó chết lâm sàng rất nhanh, chết lâm sàng rất nhanh. Tôi cũng từng nói Dư Cậu Giang rất mạnh, dẫn đầu. Cho nên mà khi mà nó đạt bảo hòa rồi đó, mà cứ mà dậm chân khoảng 3-4 năm thôi, tự động nó sẽ chết lâm sàng các chị. Tự động nó sẽ chết lâm sàng. Mà cái ngày mà tồn tại và chết lâm sàng là một cái ngày rất nhanh. Các anh chị biết ngay cả lãnh đạo Việt Nam bây giờ cũng huấn luyện giống như các anh chị. Tuần sau và tuần sau nữa tôi đi huấn luyện cho lãnh đạo, rất nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao. Đi huấn luyện đó để làm gì? Chỉ đơn giản là các anh chị để bắt đầu có động lực, để biết là 10.000 giờ nó trở nên quan trọng.